Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Con xin thành kính đảnh lễ Đức Thế Tôn bậc A La Hán đấng chánh viên chi. Hôm nay người đọc xin đọc lại bài viết của Đại Đức Thích Giác Hoàng về Tùng Lâm Viện Ba Ốc tại Miến Điện. Người viết sẽ có những đoạn sửa chữa lại cho phù hợp với cái hiện tại. Bài viết này được viết vào năm 2005, năm nay là 2010, sau 5 năm nên người viết xin sửa chữa một vài chi tiết trong đó. 3. Khất thực gạo sống. Mỗi năm như vậy, các Phật tử ở một ngôi làng nào gần đấy xin Ngài Trưởng Lão cho phép toàn dân của họ có cơ hội dâng thực phẩm đến chư Tăng với tất cả những gì tùy vào khả năng của họ, không kể già trẻ, nam nữ, giàu nghèo. Ai có điều kiện thì cúng nhiều, không có điều kiện thì cúng ít, vì để dễ cho chư Tăng, Phật tử và cũng để tiện cho chư Tăng tại thiền viện nữa, nên Ngài Trưởng Lão sắp xếp cho họ cúng dường gạo sống. Ngày ấy toàn thể chư Tăng, không phân biệt nguyên thủy hay đại thừa, đều được mời đi khất thực cả. Những vị theo truyền thống nguyên thủy đều đắp lâm y, những vị đại thừa đều đắp y kẹp đi chân trần, không cầm quạt. Chư ni, tỳ kheo ni và tu nữ tại Miến đều được mời đi cả. Sau khi điểm tâm xong, xe do thiền viện sắp xếp đã đợi sẵn, đưa các sư tới một ngôi chùa hoặc một địa điểm nào đó để tập trung. Thay vì chư Tăng phải tự ôm bát đi khất thực như truyền thống xưa nay, thì các em học sinh của làng đó cầm bát thế cho chư Tăng, và cứ như vậy đi cho hết các đoạn đường mà các Phật tử đứng chờ. Khi gạo đầy bát, các em học sinh đổ vào các bao do các cư sĩ hộ viện đem theo sẵn, và sau đó đem về cất để nấu cho chư Tăng khi không có người cúng dường. Riêng chư ni thì tự mang bát lấy. Bát của chư ni tại Miến Điện không giống như bát của chư Tăng và có hình dạng như cái tô màu trắng. Thứ nhất là môi trường thiền viện. Nói đến cảnh quan, môi trường của Ba Ốc quả là tuyệt. Có lẽ đây là thiền viện có cảnh quan có 102 ở Miến, đặc biệt là thượng phần và trung phần thiền viện, khu dành cho chư Tăng và nam cư sĩ. Đây là nơi lý tưởng nhất để tu thiền. Nhiều vị thiền sinh ngoại quốc đã từng đi nhiều nơi, và chư Tăng Miến cũng nói như vậy. Từ ngoài lộ vào tới trung phần và thượng phần thiền viện khoảng chừng 2-3 cây số, bao bọc bởi rừng non, rừng cao su lấy mũ, hoặc các dãy đồi với bao loại cây hoang dại. Quả là đẹp mắt, nên thơ và yên tĩnh. Vào những buổi chiều tà, một số vị sư có việc đi lại từ ngoài vào, hoặc một vài vị từ trong ra đi bộ thảnh thơi trong chánh niệm, làm cho chúng tôi nhớ những hình ảnh trong kinh mô tả các vị tỳ kheo giữ chánh niệm thảnh thơi từng bước trong tịnh xá Trúc Lâm, tịnh xá Kỳ Viên xưa vô cùng. Từ văn phòng của thiền viện, tức là Sangha Office, lên đến thiền đường chính, đi bộ trung bình mất khoảng 10 cho đến 15 phút. Thiền đường này cũng dành để cho chư Tăng hội họp tụng giới bổn. Thiền đường tọa lạc trên một ngọn đồi khá cao, gần với tịnh thất Ngài Trưởng Lão. Đường lên quả là đẹp mắt, vì bên đường là các tịnh cốc bằng gỗ sơn đen, che phủ bởi các tàng cây nhiều tuổi hoặc ít tuổi. Trong khu rừng thiền rộng lớn đó, có nhiều cốc ở rất xa thiền đường, phải đi nửa tiếng mới tới thiền đường, hoặc 20 hoặc 30 phút mới tới được phòng thọ trai. Từ trên chánh điện nhìn xuống thung lũng, thấp thoáng am cốc đó đây ẩn mình trong rừng xanh bạt ngàn đó. Quả thật là cảnh nên thơ và hùng vĩ. Cốc ẩn nơi xa ấy cũng khá tiện nghi, có thể gần nhà tiêu tiểu, hoặc đôi khi có cả trong cốc luôn. Các cốc ấy khá lớn so với các cốc thường, phần lớn do chư Tăng hoặc Phật tử ngoại quốc tài trợ tín cúng. Có 2-3 con đường để lên thiền đường. Điều đó cũng có nghĩa là các cốc chư Tăng ở len ven, nằm thấp thoáng trong rừng. Vào mùa an cư mưa nhiều, nước chảy xiết thành thác lớn, thác nhỏ, suối to, suối nhỏ, ven các lối đi của chư Tăng. Gà rừng ngày đêm gáy vang núi rừng. Có khi chúng còn vô tới sàn cốc chư Tăng làm ổ.
sắp rất nhiều. Chúng chạy nhảy tự do, sống trọn vẹn thế giới thiên nhiên của nó. Thế giới loài người gần như chỉ là những sinh vật bé nhỏ trong vũ trụ bao la và hùng vĩ của núi rừng nơi đó. Rắn cũng có, nhưng có lẽ không nhiều. Tôi đến ở đó trước sau 2 lần, mặc dầu ngắn, nhưng chỉ thấy rắn 2 lần và dường như chỉ có một con rắn ấy. Các loại bò cạp, côn trùng khác cũng có, nhưng có lẽ nhờ thanh khí tu tập của chư Tăng nên chưa nghe ai bị hại vì những độc trùng này. Tôi có nghe một vài vị sư khác nói thỉnh thoảng có một vài loài thú lớn như nai, heo rừng ra thăm viếng, và có lẽ chúng là những khách vãng lai của Thiền Lâm đến rồi đi, không để lại ấn tượng gì xấu cho hành giả ở đó cả. Có điều này có lẽ phần lớn chư Tăng ai cũng thích, đó là thiền viện thượng phần này ít có Phật tử hoặc tín nữ viếng thăm. Một số thiền viện khác có nhiều khách viếng thăm, hoặc chư Tăng ni không cách biệt hoàn toàn, dù muốn dù không vẫn bị tác động và chi phối bởi những xung lực âm thầm và những ngoại duyên ấy. Đây là môi trường tốt nhất để mình tập cắt dần mọi duyên và tập sống một đời sống độc cư thiền định. Còn riêng về phía chư ni tôi không rành lắm. Tuy nhiên, theo lời một sư cô Việt Nam ở đó tu, và theo cách quan sát riêng tôi, có lẽ phù hợp nhiều với chư ni. Một phần, các am thất của chư ni gần sát đường, mặc dầu đã là đường nhỏ của làng mạc chứ không phải là đường lộ. Thứ hai, có lẽ công trình xây dựng đang tiến hành, nơi ăn chốn ở cho chư ni đã vào nề nếp thật sự. Thứ ba, khu vực chư ni ở xa chư Tăng, các vị Tăng cao hạ đã được điều ra ở gần đó để trông nom, giám sát, để chư ni và nữ hành giả thực sự đi vào nề nếp tu tập trên mọi phương diện. 2. Cách đến thiền viện. Mua vé từ thủ đô Yangon tới Thiền Lâm Paok ở Malamyai tốn khoảng 5 cho đến 7 Mỹ Kim, tùy theo loại xe. Loại xe chúng tôi đi 5 Mỹ Kim cũng đã sang lắm rồi. Có cả máy điều hòa trong xe. Xe chỉ khởi hành vào lúc 6 cho đến 7 giờ tối và thông thường đến thiền viện khoảng 8 giờ sáng. Đi rất dễ, lên xe chỉ nói với người tài xế hoặc phụ xe mình muốn xuống Paok Meditation Center. Phần lớn ai cũng biết và họ sẽ ngừng đúng chỗ. Từ đường lộ vào trong thiền viện, phía ni, hạ phần, nếu đi bộ trung bình mất khoảng 15 phút. Nếu vào phía bên trong thiền viện cho chư Tăng, nếu đi bộ mất khoảng 3 cho đến 40 phút, vì khoảng 2 cho đến 3 cây số. Trước cổng thiền viện thường có xe xích lô đạp hoặc xe Honda hoặc xe ngựa. Đi vào thượng phần thiền viện trả tối đa là nửa đô. Có lẽ đây cũng là giá hậu hĩ lắm rồi. Nếu là chư Tăng thì vô bên trong để làm mọi thủ tục giấy tờ như là khai báo mọi thứ, giống như giấy khai sanh cả đời lãnh đạo. Xuất gia năm nào, thọ tỳ kheo giới với ai, ở đâu, với vị thầy nào, vân vân. Năm trước an cư nơi nào, vân vân. Và dĩ nhiên là có bộ phận văn phòng ngoại quốc phụ trách phần này, và văn phòng tổng quát của thiền viện liên hệ đến phòng thất, hướng dẫn căn bản nơi thọ trai, thiền đường, vân vân. Nếu là chư ni hoặc tín nữ, có thể vô chi ni trước, tìm các vị quen biết để thưa, hoặc vô văn phòng Lô Monastery Office để trình bày, rồi đảnh lễ ngài trưởng lão viện chủ sau. 3. Cách quản lý thiền viện. Ngài trưởng lão viện chủ là vị có đức độ và sở chứng cao nhất, và cũng là vị có quyền tuyệt đối quyết định mọi sinh hoạt trong thiền viện. Hành giả vừa mới vào để xin tu, trước nhất là gặp vị chịu trách nhiệm tiếp khách ngoại quốc, tức là Register Office for Foreigner. Sau đó các vị phụ trách văn phòng tổng quát sắp xếp phòng ốc, vị trí đi đứng trong tăng đoàn. Vào những mùa ít tăng có cốc trống, chư Tăng có thể được xếp vào những cốc ấy ngay. Nếu cốc không trống thì ở các phòng gần Sangha Office, hoặc ở độc lập, hoặc ở chung với một vị khác. Chờ đến khi có cốc trống, các vị sẽ sắp xếp cho mình ở cốc riêng. Việc ở một cốc nào hoặc dời đến một cốc khác tùy thuộc vào hoàn toàn sự sắp xếp của tăng đoàn. Có một số cốc
mình đang ở, nhưng cốc đó vốn được một vị sư hoặc một vài Phật tử nào đó xây cất cúng dường cho vị sư đó. Nếu vị đó đến tu tại thiền viện thì thiền sinh đang ở được sắp xếp đến một cốc khác. Hiện nay các cốc chư ni ở hạ phần thiền viện đầy đủ, vì đã có thí dụ dâng tòa lầu 5 tầng cho chư ni. Vì thiền viện có điều kiện xây dựng phòng ở cho chư ni, và nếu thiền sinh nào có điều kiện xây dựng cốc riêng cho mình thì thưa với tăng chúng, các vị sẽ liệu chỗ nào phù hợp để xây dựng cho một cốc nơi đó. Bất cứ khi nào vị ấy đến đó tu tập đều có quyền sử dụng tạm sở hữu cốc đó. Nhưng sau khi đi rồi, cốc đó tùy thuộc vào sự điều dụng của tăng chúng. Một số vật dụng cần thiết như là gối, mền, ra trải giường, bát, muỗng, ly, dù, dép. Phần lớn các sư nơi ấy mang theo dép Lào, thậm chí là đèn pin, nhưng pin mình phải tự lo lấy. Đều có thể mượn tại Sangha Office. Nếu muốn rời thiền viện, mình có thể nhờ văn phòng cho người cư sĩ phụ trách, tức là lấy office, để mua vé giúp. Nên thông báo trước một tuần lễ. Các vị sắp xếp khi nào tiện thì mua vé và giữ chỗ tốt. 4. Cơ sở hạ tầng. Trong vòng 15 năm trở lại, từ khi nhiều người ngoại quốc biết đến Ngài Trưởng Lão và đến tham vấn học thiền với Ngài, các cơ sở nhanh chóng được xây dựng. Một thiền đường uy nghiêm rất lớn, dung chứa khoảng 100 cho đến 200 thiền sinh, ít nhất mỗi tầng lầu. Tầng trên cũng còn gọi là chánh điện hay giới đường nữa, vì vào những ngày giới chư tăng tụ tập ở đó để tụng giới bổn. Một giai đường 2 lầu và cũng dùng để làm thiền đường, cũng ngang tầm với chánh điện chính. Bên cạnh là một dãy nhà để chư tăng đến nhận thực phẩm. Tại thiền viện hiện nay chỉ có khoảng 300 tịnh cốc cư trì bằng ván gỗ sơn đen. Mỗi tịnh cốc như vậy chỉ ở một người. Những cốc của thiền viện cất lúc trước có đúng theo kích cỡ hơn. Các kuti cất sau cũng đều bằng gỗ và xi măng rất lớn, có thể 4 người ở cũng được, nhưng lại ưu tiên cho một số vị, mà mỗi vị ở một kuti lớn như vậy. Với số lượng kuti khoảng 300 nhưng thiền sinh lại quá đông, nên chánh điện, thiền đường, trai đường đều được tận dụng tạm thời như phòng ngủ cho chư tăng miến cả. Sau khi khóa thiền tối chấm dứt lúc 9 giờ, chư tăng ngủ tại chỗ và có thể dậy lúc nửa đêm hay 3 giờ sáng và bắt đầu thiền tọa rồi. Ngoài ra, còn có một dãy nhà 8 phòng dành làm bệnh xá, dưỡng đường. Bên cạnh đó là một nhảy lầu 3 tầng dành cho 3 mục đích. Tầng trên là thư viện, tầng dưới là văn phòng điều hành tổng quát của thiền viện, phòng computer dành cho văn phòng và biên tập kinh sách, pháp thoại, các thước phim quan trọng của thiền viện. Còn lại là phòng ở cho khách tăng tạm trú ngắn hạn hoặc lâu dài nếu có các cốc đã hết. Tầng dưới hoàn toàn dành làm phòng ở. Có lẽ cũng nên đề cập ở đây, thư viện của thiền viện bao gồm kinh sách nguyên tác bằng Pali, các bản dịch, các chước tác của Ngài Trưởng Lão bằng tiếng Miến, các dịch phẩm kinh văn quan trọng bằng tiếng Anh, bên cạnh các tạp chí, sách báo đủ loại. Nếu có ai cúng dường, băng đĩa của các bậc danh tăng thuyết giảng về thiền học hoặc kinh tạng cũng có một số. Tất cả đều có thể mượn nghe, nghiên cứu. Hiện nay, thiền viện đang được xây dựng tiếp. Các phòng ốc dành cho chư ni, thiền đường cho chư ni, cũng 2 tầng và lớn như chư tăng, dung chứa khoảng 400 cho đến 500 thiền sinh đã hoàn tất. 5. Các thiền sư tại thiền viện. Ngài Trưởng Lão Viện Chủ Paok chịu trách nhiệm chính về mọi mặt tại thiền viện, còn 2 vị khác đặc trách phụ giúp Ngài hướng dẫn thiền tập. Thông thường các thiền sinh Tỳ Kheo và Thiện Nam ngoại quốc được Ngài Trưởng Lão hướng dẫn trực tiếp. Chư tăng Miến và các cư sĩ nam được 2 vị khác cũng có kinh nghiệm tu đặc biệt do Ngài Trưởng Lão Thiền Chủ bổ nhiệm hướng dẫn. Còn một vị còn khá trẻ, năm nay khoảng 35 cho đến 37 tuổi, nói tiếng Anh lưu loát, còn vị khác không biết tiếng Anh. Đôi lúc Ngài Trưởng Lão
đi tổ chức các khóa tu ở hải ngoại. Vị sư trẻ ở nhà phụ trách hướng dẫn thiền tập cả thời gian. Ngài trưởng lão chắc chắn ở lại thiền viện là thời an cư từ 15 tháng 6 đến 15 tháng 9 âm lịch. Có một số thiền sinh ngoại quốc lại thích trình pháp với vị sư trẻ hơn vì có nhiều thời gian hơn để thưa hỏi những vấn đề liên hệ đến thiền hoặc giới luật. Điều đó cũng được khi Ngài trưởng lão đồng ý. Phía chư ni phần lớn là do vị sư trẻ hướng dẫn thiền tập. Tuy nhiên, cũng có một số chư ni ngoại quốc, đặc biệt là Đài Loan, muốn trình pháp với Ngài trưởng lão thì cũng được. Các vị đến trình pháp vào lúc 9 giờ cho đến 10 giờ sáng, trước khi Ngài dẫn chư tăng đi khất thực hoặc sau khi Ngài đã nhận thực phẩm rồi. 6. Thời khóa tu tập. Thời khóa ở thiền viện này nếu áp dụng cho hành giả Miến Điện quả là khít khao, gần như không có thời giờ để làm việc khác nữa. Còn đối với người ngoại quốc còn có thời gian chút đỉnh vì không có buộc phải tụng kinh và nghe pháp bằng tiếng Miến vào lúc 7 giờ 30 cho đến 9 giờ chiều tối. Thời khóa hàng ngày như sau: 3 giờ 30 sáng thức chúng, 4 giờ cho đến 5 giờ 30 sáng tụng kinh sáng và thiền tọa chung, 5 giờ 45 là điểm tâm, 7 giờ 30 cho đến 9 giờ thiền tọa chung, 9 giờ cho đến 10 giờ trình pháp và các công việc lặt vặt, 10 giờ 10 thọ trai, 1 giờ cho đến 2 giờ 30 tức là thiền tọa chung, rồi 2 giờ 30 cho đến 3 giờ 30 thiền hành, 3 giờ 30 cho đến 5 giờ là thiền tọa chung, 5 giờ cho đến 6 giờ trình pháp các công việc cá nhân và làm việc chung, 6 giờ cho đến 7 giờ 30 tối thì tụng kinh tối và thiền tọa chung, từ 7 giờ 30 cho đến 9 giờ là pháp thoại bằng tiếng Miến. Nếu theo thời khóa biểu đúng mức đòi hỏi sự tinh tấn của hành giả rất nhiều. Các thời tọa thiền chung, tất cả thiền sinh đều phải lên đầy đủ. Trong thời gian ngồi thiền ấy, chờ cho đến khi nào tiếng chuông được đánh lên mới xả thiền. Dĩ nhiên, cũng có một số vị vì lý do ngồi khá lâu, chưa quen, nên xả thiền trước, đi xuống sớm một chút. Điều đó cũng ảnh hưởng đến sự tu tập và sự tập trung tư tưởng hoặc sự gia công nỗ lực của một số thiền sinh khác. Trường hợp như vậy, các vị phụ trách trông nom thiền sinh trên thiền đường thỉnh thoảng có nhắc nhở vì mục đích tạo không khí yên tĩnh tối đa cho thiền sinh trong lúc tu tập, nên các thiền sinh không được nói chuyện ở khu vực thiền đường. Sau khi xả thiền, lúc 5 giờ 30 sáng, các thiền sinh trở về phòng quẩy bát xuống phòng nhận thực phẩm đã mất hết 30 phút rồi. Các sư Miến và đặc biệt các sư nhỏ hạ hoặc sa di phải chờ các vị lớn hạ đi trước, nên đến khi các vị nhận được thực phẩm vừa dùng xong, nhiều vị mang cả bát lên thiền đường tu tập. Như thời khóa biểu chúng ta thấy thời gian trình pháp và các công việc lặt vặt được chia thành sáng, chiều. Nếu mình trình pháp vào buổi sáng thì khỏi phải trình buổi chiều. Thời gian này cũng là thời gian rảnh chút đỉnh để tắm rửa, giặt giũ cá nhân hoặc quét dọn khu vực am cốc của mình. Thời gian bắt đầu chuẩn bị cho đến thọ trai từ 10 giờ 10 cho đến 11 giờ trưa. Thông thường các vị tăng nhận cơm sau và rửa bát xong. Nếu các vị nhận cơm đi đầu và ăn nhanh, có thể có thời gian từ 1 tiếng rưỡi cho đến 1 tiếng 45 phút thời gian nghỉ trưa. Vì 1 giờ đã bắt đầu hành thiền nên 12 giờ 45 đã đánh kiển. Duy chỉ có chư tăng ngoại quốc, nếu là trình pháp buổi sáng thì có thời gian từ 5 giờ cho đến 6 giờ chiều là thời gian rảnh để nghỉ ngơi hoặc tham cứu thêm kinh luật hoặc pháp môn. Một số vị đau lưng hoặc ngồi lâu chưa quen có lẽ không hợp với thời khóa ngồi từ 1 tiếng rưỡi đến 2 tiếng này. Bên cạnh sự lợi ích của trình pháp mỗi ngày, cũng có những trường hợp ngược lại, vì mỗi ngày phải tự trình sự tu tập tiến bộ của mình như thế nào. Mà thực tế nhiều thiền sinh không làm được như vậy, nên lại sợ trình pháp và gặp ngài trưởng lão viện chủ, lắm lúc tạo ra tâm lý căng thẳng đối với một vài thiền sinh. 7. Khất thực và thọ trai. Pháp khất thực của thiền viện thật ra chỉ là sắp tới trưa, chư tăng đắp lâm y, đi nhận thực phẩm tại thiền viện. Thay vì đi khất thực ngoài làng,
đó cũng là một điều hay, vì nhắc nhở chư Tăng phép khất thực xin cơm nuôi thân. Mình không là gì cả, hoàn toàn tùy vào sự bố thí, cúng dâng của cư sĩ mà mình mới tu được. Từ đó bản ngã của mình hầu như không có cơ hội để phát triển, và một cách tự nhiên hành giả trở thành người khiêm hạ mà mình không cần phải cố gắng gượng gạo. Nhiều Phật tử từ xa lại, có khi còn ẵm theo con cháu nhỏ, đứng thành hàng nghiêm trang chờ chư Tăng đi tới dâng cơm, hoặc dâng những gì có thể như trái cam, trái quýt, cây kẹo, bịch đậu phộng, bịch muối, vân vân. Tất cả những hình ảnh khiêm cung, lễ độ, trân trọng, quý mến chư vị đại đức đó đã đập vào tim não của các nhà sư khi nhận thực phẩm, giúp rất nhiều cho sự nỗ lực của chư Tăng trong những ngày tháng thật sự khép mình tu tập ở đó. Điều luật trên áp dụng cho toàn thể đại chúng, kể cả ngài trưởng lão viện chủ, các vị thầy giáo thọ, các vị lớn tuổi hạ và lớn tuổi đời nhưng vẫn còn đi nhận thực phẩm được. Đúng thời đều phải xuống sắp hàng và lần lượt đi nhận thực phẩm khất thực cả. Ngoại trừ các vị bị bệnh nằm ở dưỡng xá của thiền viện, thì có các vị nuôi bệnh khất thực thế. Tất cả thực phẩm mà người bệnh dùng phần lớn cũng giống như chư Tăng bình thường, ngoại trừ khi có yêu cầu đặc biệt, dù là bệnh cũng không được dùng nhiều, trừ khi thắt ngặt lắm mới dùng. Ngay cả những vật dụng hay thuốc men, đồ ăn cho người bệnh đều phải qua sự chứng minh của chư Tăng, không được tự mua về dùng. Nếu không như vậy, dùng đều trái luật. Buổi sáng, chư Tăng vẫn phải mang bát xuống và sắp hàng như buổi trưa. Mặc dầu các vị ấy ý thức được sự đi đứng, ngồi nằm, ăn mặc, nói làm của một vị tỳ kheo, nếu biết khéo tu thì trong mọi hoàn cảnh đều có thể tu được. Do đó, bữa trưa, ngài trưởng lão sắp xếp cho những vị mỗi ngày ăn một ngọ đi trước, ưu tiên các nhà sư nguyên thủy ngoại quốc đi trước, kế là các vị ăn một ngọ ở Miến, sau nữa là các nhà sư nguyên thủy, đại thừa và chư Tăng tại thiền viện đi sau cùng. Hạ Lạp ở trường thiền này rất lưu tâm, nên chư Tăng phần lớn đi, đứng, ngồi đều đúng theo tuổi hạ của mình. Thực phẩm trong trường thiền này duy nhất là chay. Sau khi nhận thực phẩm xong, các vị lên phòng thọ chay, hoặc tìm một chỗ nào ngồi thích hợp. Một số vị lên chay đường trước để chạy tọa cụ ngồi, một số sau khi lên chay đường ngồi rồi mới chạy tọa cụ để ngồi xuống thọ chay luôn nếu được. Trước khi dùng, tùy theo mỗi vị mà có cách lạy Phật, cúng dường thầm hoặc ăn trong chánh niệm, mà không được đọc kinh cúng dường cầu nguyện gì cả. Ở Miến, một số vị còn dùng tay ăn bốc như Ấn Độ và Tích Lan vậy. Vì chỉ nhận được thực phẩm đựng trong bình bát như vậy, nên có một số vị đôi khi ăn không hết. Vì một lý do nào đó, trên trường thiền để sẵn 3 xô lớn để đổ cơm thừa, bánh trái dùng không hết và lá, bao, vân vân. Cơm thừa trong xô lớn để cho chim thú trong rừng ăn. Bánh trái chư Tăng hồi hướng lại cho nam nữ cư sĩ làm việc tại thiền viện đem xuống dùng trưa hoặc đem về. Sau khi thọ chay xong, phần ai nấy lặng lẽ đi rửa bát, lau khô, rồi mang về phòng cất. Buổi chiều tại rừng thiền không có chuẩn bị bất cứ loại nước gì cho thiền sinh cả. Lâu lâu, nhất là những ngày giới, nam nữ Phật tử thường xuyên lên dâng nước ngọt cho chư Tăng trước sân chánh điện. Thông thường là sau khi xả thiền lúc 5 giờ chiều, một số ghế đã được sắp sẵn. Các nam nữ rất cung kính khi dâng nước cho chư Tăng. Có lẽ cũng cần nên biết về chất lượng thức ăn chay tại rừng thiền. Theo quý vị tu ở đó nhiều tháng, có vị vài năm cho rằng thức ăn chay ở đây thật tuyệt vời, đặc biệt là chư ni. Số lượng thiền sinh ở đây quá đông, đôi khi cũng có một vài sơ sót. Trung bình các mùa từ 800 cho đến 900 thiền sinh, kể cả tăng lẫn ni và các nam nữ cư sĩ. Chưa kể vào các lễ hội có thể lên tới 2.100 người, đó là vào năm 2010 ngày Tết của người Miến Điện. Chính vì lý do này nên các vị cư sĩ phụ trách nhà bếp, đặc biệt tại phần hạ viện, cũng rất vất vả.
nên đôi khi chăm sóc thức ăn cho đại chúng không được chu đáo chăng? Đời sống tu sĩ không làm gì ra của vật chất, mỗi ngày được 2 bữa cúng dường sáng và trưa, như vậy cũng đã là phước báu lắm rồi. Rất nhiều cư sĩ tại gia ở Miến làm vất vả, nhưng cơm không đủ nuôi bụng thực sự, không có điều kiện cho con cháu học hành, nhưng còn sót lại để dâng cho các sư tu học nữa. Quả là tín chủ có tấm lòng vàng, đã hỗ trợ thúc đẩy các sư tu học rất nhiều. 8. Các phận sự khác. 1. Giảng luật và thiền. Năm 2005, tại thiền viện có tổ chức lớp học luật cho các tân tỳ kheo hoặc những vị muốn tham cứu về giới luật. Sách lấy làm giáo trình là The Buddhist Monastic Course, The Patimokkha Training Rule Translate and Explain do Đại đức Thanissaro biên soạn. Tại thiền viện có nhiều vị tinh thông luật tạng, nên thiền sinh Miến có thể tham vấn trực tiếp từ các vị ấy. Nhưng phần lớn các vị ấy không biết tiếng Anh. Đó cũng là trở ngại cho những thiền sinh ngoại quốc muốn tham khảo thêm về luật tạng. Một điều khá hay mà các thiền viện ở Miến hay các tu viện lớn ở Miến không có, đó là ở chung phần thiền viện có cả khu biệt trú để chứng tăng ra đó thanh tịnh giới. Sáng sớm các vị vô trường thiền, điểm tâm và cả ngày tu tập sinh hoạt bình thường. 5 giờ chiều các vị ra để biệt trú. Nhiều vị đã 40 hạ, nhưng khi nhận ra mình phạm lỗi nào như luật định cũng sám hối trước đại chúng và xin ra đó để biệt trú. Quả thật với tâm thành tự phát lồ như vậy không phải ai cũng làm được và không phải nơi nào cũng có. Thời gian trước, thiền viện vì muốn cho thiền sinh biết rõ về phương pháp tu tập của thiền viện như thế nào nên có tổ chức lớp học Knowing and Seeing dựa theo những gì Ngài Trưởng lão Viện Chủ đã giảng khi Ngài tổ chức khóa tu tại Đài Loan và những gì đã được chắt lọc ghi trong tác phẩm này. Dịch ra tiếng Việt, Knowing and Seeing đó là biết và thấy. Quý vị muốn đọc thêm, xin tìm cuốn biết và thấy này của Trưởng lão Pháp Thông đã phiên dịch ra tiếng Việt Nam. Và cũng với phương hướng đó, rất có thể mỗi năm cho những chương trình khác biệt nhằm giúp cho thiền sinh mở rộng kiến văn và nhận thức đúng đắn vì lý tưởng mình đang theo hay tông chỉ của thiền viện mà mình đang tu tập. Và năm 2009, Trường Thiền đã mở một cái khóa Atidam do cư sĩ Martin Moon hướng dẫn cho cả tăng ni. Thứ hai, thuyết pháp. Pháp thoại bằng tiếng Miến đều được chư đại đức ở đó giảng đều đặn vào chiều từ 6 đến 7 giờ tối. Pháp thoại bằng tiếng Anh thì 2 tuần một lần. Ngài Trưởng lão đã qua Đài Loan tổ chức khóa tu giảng chuyên đề bằng tiếng Anh Kinh Đại Niệm xứ Mahasatipatthana Sutra trong trường bộ kinh để hướng dẫn thiền sinh và được thâu lại, được phổ biến rộng rãi. Tuy nhiên, vị nào muốn mượn, nghe để học thêm pháp thì thư viện hoặc văn phòng phụ trách thiền sinh nước ngoài đều có thể đến mượn được. Thỉnh thoảng có một vài vị đại đức ngoại quốc đang tu hoặc viếng thăm thiền viện cũng được thỉnh giảng, đặc biệt là những ngày dài hạn. Mỗi lần giảng, vì để tiện cho chư ni nên chư tăng phải ra giảng đường của chư ni ở hạ phần thiền viện để nghe giảng. Từ thượng phần xuống hạ phần thiền viện hơi xa, nên trong mùa an cư hầu như không có tổ chức. Khối người biết tiếng Việt ở đó tu khá đông. Khóa tu tích cực vừa rồi, hành giả Việt Nam lên tới 70 người, nên mỗi lần giảng như vậy đều có người dịch sang tiếng Việt cả. Thiền lâm Paok ở Ma Lâm Nhai có thiền sư nói tiếng Anh hướng dẫn, vì ở đây phòng ốc đã ổn định và chư ni chắc chắn được các thiền sư giám sát khít khao hơn. Điều này sẽ giúp thiền sinh tiến bộ nhiều trong những ngày tháng nghiêm mật tịnh tu. Hiện nay, ở các nước như Trung Quốc, Nhật Bản, Singapore, Tích Lan, Đài Loan, Mỹ Quốc đều có các trung tâm theo đường lối của Ngài Trưởng lão. 10. Tài liệu tham cứu trước. Sự nghiệp nghiên cứu học thuật của Ngài Trưởng lão Paok dựa vào thánh điển Pali và đặc biệt thanh tịnh đạo luận Visuddhimagga của Ngài Buddha Ghosa.
tất cả những gì Ngài hướng dẫn thiền sinh. Cho tới hiện nay, những gì tôi được biết phần lớn đều dựa vào thanh tịnh đạo luận. Do đó, một thiền sinh muốn nghiên cứu lý thuyết trước khi đến đây tu tập có thể nghiên cứu kỹ luận thư này trước là điều kiện căn bản. Tác phẩm có thể nói là giáo trình cho đường lối thiền tập của Ngài là Knowing and Seeing, dịch sát tức là biết và thấy. Tác phẩm được hiệu đính xuất bản năm 2005 là ấn bản khá hoàn chỉnh, có thể thỉnh miễn phí để học. Nếu muốn đọc tiếng Việt Nam thì xin thỉnh tại chùa Viên Không ở Việt Nam, Vũng Tàu do Đại Đức Pháp Thông dịch thuật vào năm 2007. Cũng có thể tham khảo thêm giáo trình thiền học Samatha 2 tập do giáo sư tiến sĩ Martin Moon hiện đang phụ trách giảng dạy sinh viên trường Đại học Phật giáo biên soạn. Giáo trình này xuất bản năm 2004, trên căn bản là dựa trên bộ Thanh Tịnh Đạo Luận mà soạn ngắn lại, và dĩ nhiên có tham khảo đối chiếu với một số kinh luật trong Tam Tạng. Và quý vị cũng có thể tham khảo thêm bằng một số tài liệu được giảng dạy năm 2008-2009 do tiến sĩ Martin Moon dạy Thanh Tịnh Đạo Luận và Abhidhamma cho các hành giả tại đây. Hiện trên Internet tại www.paauk.org có đầy đủ thông tin về trường thiền cùng những quy định v.v. Tác phẩm Teaching and Training được tỳ kheo Moniya biên tập có thể được coi như là tài liệu căn bản về hệ thống thất tịnh này. Đĩa DVD về Thiền Lâm PAOK được hoàn tất. Có dịp thỉnh đĩa DVD bao gồm về cuộc đời, sự nghiệp của Ngài Trường Lão cũng như thiền viện trước khi được khởi công xây dựng. Quang cảnh hiện nay, thiền sinh thiền tập tại thiền đường, tụng kinh, cảnh quý sư khất thực, thọ trai v.v. trông cũng khá hay. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Đây là một cái thiền đường nhỏ dành cho chư tăng hành thiền, cũng dùng để cho chư tăng dùng chỗ để đậu ngọ. Đa số chư tăng ở đây ngồi dưới đất và ăn bốc, đó theo truyền thống thời Đức Phật, tức là đậu ngọ, ngồi dưới đất và ăn bốc. Đó là một cái đặc điểm ở tại trường thiền này. Như quý vị đã thấy, chư tăng sẽ đậu ngọ vào buổi trưa ở đây. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật.